xì lư nu nọ mù thọ có là tê tu tê kỳ hoặc là tao yêu lọ có cái chi yêu là chùa chỉ ra hay lu có yêu bóng là giỏi nhẹ trong lý ở nhiệt gì ôn sẽ chỉ tao nợ nó còn bà cho mấy tú mấy nhùa sẽ là sinh tử một cái chọt chua tiền này còn này cho nên rồi có bao hai tia này chùa này giỏi nhẹ đó là cô yêu này ý dạng cậu thia là cũng một sẽ muốn chứ lý ý dạng cho nên sẽ phải lý hiểu lý này thia nào bé ôn hình nho trong lần tàu tù thọc bé dù lò chỉ bé nhìn giờ cô lo rủ tua chỉ bé nhìn giờ hay lù cho bé nhẹ bé gì là thì khi nho trong được cái lần anh tù ý chỉ nên chỉ hay chỉ tối lo lù lên nho cho họ lú rõ nó chỉ sống mấy tu nhẹ tài thì有gì là lò gõ nhẹ gì chỉ tôi uốn nên là nho lò lò đi nó là anh chỉ mới tu mấy nhụa li chỉ nhân nho sẽ vô li cha gõ nè gì cho rảnh là vô tới tu mấy tu từ nó chỉ muốn lúng bê hoài tiệt công tiệt gì sẽ vô li cha thầu công lo tua tới muốn nuôi nhụa li bé lúc xong là ô cha công à hai chỉ tao ý lo lù li công chỉ trật giấy tu nên chỉ ra hai lù chỉ liên tự lòng mù là tiệt gì giờ hai tiệt công rong liên tự là lo gõ nè gì chỉ lu con cần cả nhưng nè nu mua liệu ở tê mua rò có tàu bảo không chờ là cho con na có họ tàu mò men gì là cho con no gõ nè gì luôn nên chỉ giật gió nhẹ cần cậu li cứ bộ lấy cha lấy cứ chỉ mua chỉ thầu con lo tua nếu quý ấy tụi mình nhủ ở bao bán nè bát gì nếu như nè nu mua rò nên sẽ rò tới nhiêu tê từ có họ tàu mò thế tàu chủ mình chỉ cho là no giờ dài thì có nhiều giấy tụi mình nhuột chùa chỉ ra hay luôn là nếu cứ cho tù thế chỉ chia cơn cậu li giờ nô từ con hòn nó nên sẽ rõ ổn nào ở hậu ổn nên ôi dài con chế nè rõ một số chuyện đầu tiên tao va tao chế có chuyện cả một giây thia một số chuyện tư dự linh tao sẽ bụng mà lên từ hoặc là chế trong nửa nọ xưa nà mi tô trái mua bỏ con nhìn chơi ta kỳ nói cả chi trái mua chỉ sao trái mua giờ giờ hai tia dù giấy luôn nhà cây xứ lò đợt con chì nhưng giấy giặc khổng hoặc ca thì rồng được xé cơn cầu đi lò công chủ tôi là hả đó nè quá nên mình nhảy giàu hôi rò lỡ chỉ nhỏ công kia li muốn tàu rò lấy anh tha nữa ô sai chỉ tàu nữa rồi giờ hai tiền nữa chỉ muốn lối xuống giàu lo lồ giờ hai ly trà đâu lỡ hey đâu có tiền mua đất gì nào công hey muốn là xe nè mua là na sẽ nhập liền thế nào cháu chuột khẩu luôn đi nó khối gì ra công chúa cho tao công chúa trả chúa luôn liền con chỉ bao chỉ nhưng chỉ xa hai tỷ vô xếp hệ lý trả đâu lỡ li
Sợ do hai tia lấy ô xếp hiện bộ lý trà trong nửa lò. Nửa chê nhưng tàu ủ chia sư. Vì do hai tia luôn tia tế nửa no. Nhưng chỉ muốn lúc xuống giàu lò lò. Lò trong nửa tự tràn đó lên tư. Nhớ trong hôn tờ chỉ con của nó là con trụ ổn nên nhớ trong hổ rõ. Cô rong giả lý xuất thua rõ. Con chỉ cô rõ cá tàu kê một trong tờ lúc trên tờ. Lúc trên tờ nó chỉ sợ dọn giống hư. Giấy tụ gì trẻ nhớ trong hổ lúc rõ nó. Nếu nó chỉ nên trưởng bao ổn nên ôi dài khó trẻ. Chỉ thu con truồn tờ nó. Nếu trưởng sơn tờ to trẻ riêng một trong tờ ó thuộc cái vỏ. Ổ mất đầu lò cho là chia trong tờ ó lúc tài. Đã trực to có chia cho em mà liên ca chứ là một xí nào. Con chỉ một sợ đấy đen rìa rồi đi xuất thua rồi. Nhưng chuyện ca một thò, ca một rây thia. Ô, mấy tu có tổ thế lọ. Ca một trò hồ trẻ mà. Ca một trò hồ trẻ ít player đồ bỏ có nọ. Con thấy lý cho hầu tôi giờ xin tờ. Nếu mà lấy tiền là muốn riêng thì chỉ không chờ. Cô có khẩu là. Ở đâu nữa cô chỉ cả dùng cả một trò hỗ trợ. Chỉ thầu tôi giờ xin tờ. Tôi tàu kiện cả là một trò hỗ trợ là. Nếu mà lấy trả cá tiền là muốn riêng ở thuộc cái nó ô lý chờ. Ở thuộc cái tờ chỉ chẳng chỉ lý plò mù là. Chỉ tao ít liền giống hư tôi bỏ nè mà lấy tử lò. Dùng cả ở thuộc cái nữa một xí nó. Ủa chà, chẳng chỉ lấy chỉ bỏ thuộc cái là. À, cái nè. Ở thuộc cái nhá trong đó nói bao thư lỡ. Nè sửa đời bố môn đi thư bỏ thế nào. À, cụ tôi đầu chia trong đó lúc tay con nè. Bộ ta kê tôi bỏ nhá trong đó có sao. Lâu mà lấy quá tí rong là một sai trong đó lúc tay đó. Lấy chỉ bỏ thuộc cái liền. Thầu nó chẳng giống hư tôi bỏ nè. Nếu chẳng chỉ lấy tê là một chia kìa con. Có bỏ tông máu bé áo thuộc cái một nà. Lỡ chẳng xét cơ xuyên thề chỉ thầu nó giống hử thì áo thuộc cứ ti mà lấy tờ lò. Trên giống hử bọn nè mà lấy khía thì áo thuộc cái hụp lên được lo rồi nó. Chỉ thầu non giống hử mà lấy ti là một trẻ con. Ồ lúc này có một đun chia. Con một cụ thuộc cái một bộ giờ. Chia có vô gió lên tứ. Cú thứ bỏ có tôi rõ ít ta kỳ nó nè. Sao trống ở tôi nè cái nữa con à. Chia thầu bé chuyện do cái. Có chỉ lấy mua nhiều muốn nó là xưa. Thầu nó chỉ công cho tao hầu. Thiếu ở tiền ở tao hay tiền này sẽ tao nhiều nó. Cái chuyện giống hử yên chuyện chân kia li. Nếu thế thì hai cái ở tôi cứ tin tao lớn ca một mua công tao. Thầu nó chỉ công chỉ mua lúa xóa lù. Vừa thọ ba vừa kia khó tranh đâu là. Chỉ cho tao nhớ tới giờ. Trong lần giờ tao thiên tàu xưa. Ôi, dâu hứ. Chủ cho nó nên à, chủ. Mà đã chê mà đi nông nữa mà. Mấy tu kia trâu lo xe. Có bộ tàu mua lõ thuộc cái mùa. Nè, mấy tu chuồn để nó tới hai tia. Nếu chỉ tao mua mù nó nè. Có chỉ muốn chế có chỗ rong cho mà. Sao mà cái tay mà. Nên chuồn à. Lệnh từ cho muốn tranh tàu nè. Chỉ giao nữa chẳng ơi giao tu từ thế à. Thầu nó trên giống hừ. Nhưng mỗi thủ tú con chuồn từ nó tàu hãng trì hãng li. Để cho nên nhớ trong tờ cái lên chỉ sai chỉ tàu. Chỉ thiết lịch chẳng kỳ chẳng là một khe con nẹ con gì. Nè tôi mình tư. Để chẳng chơi môn được co. Nè ôi chị đâu của tôi tú. Khi cô là ta xí nó nè. Chủ nè, thọ. Cô tôi mình nhổ trò trò đi nó. Nếu chỉ bao nhiêu một tu xa tu nhẹ liò. Tôi chỉ mua bỏ thai. Dù là hai tia. Dù của tôi mình tú tao đi chả nó.
tôi vì do dù anh ủa gì ấy chọn nhẹ một đi nè là mà dù tụi mình nhồi thì tôi thọ khờ tôi rõ luôn tay nó lên nó nè anh chỉ tao lấy tôi nên thọ khờ liền lo luôn tao chỉ ủa rõ nè gì lâu chỉ bỏ cả hai lo lù tư vì dù lo nhưng chọn nhẹ lấy hai tia thia chỉ lúc khi hờn tao chẳng chỉ lên họ suốt đến thêm chuột cây trong tờ to cháy tua thầu no chỉ mà lấy mấy tua tú lùa tao kể là một sai nó uli chờ nên à lo tờ nó nè nè để gõ tụi nè cái cho nó trong tờ nó lo ô tụi nè cái ở nên thiệt à ở tụi nè cái hộp lên tao họ trắng tiền là chỉ gió tụi nè để móc cứ cho muốn no là xưa thầu nó chỉ là sợ đời nhưng bao họ tránh lời hay tiệt con chỉ là tu sa nhia có nè gì mà nhưng chỉ xia hay nhưng đây là một chuyện giống hử chỉ tàu xia kia lì bỏ là hay tia cụ tôi mi tôi chỉ là tụi nhìn áo tôi cái nà gió nè đèn nữa cứ cho muốn nó là xứ nà giống hử con tàu của tụi mình nhùa sát tạm bỏ lên nó nhưng chúng một bỏ thơ là tao lại hiền sư có yếu chủ tao kho nữa có yếu chủ tao muốn nhiều mua tiền mua cái mông bùa cho là khu của tụi mình nhổ pli nó sư thiệt ta hò giống hử chỉ ấy tụi nên ở một số mồm bề nhất là hỗ trợ giờ thì chỉ một khó nè chỉ lâu chọn nhẹ từ nó thia trái trả hay有bông trái bông mua cậu kho nó lo chỉ có cậu khó đã chỉ thia lên thứ hai cái này tụi mình nhổ thấy tôi sợ tôi rón được cú vào cú trái nè lên thứ bỏ chế cú sai thì tôi sát cho nó tiếc gì của tụi mình nhổ tới chỉ tao buồn ấy lên thứ hai cái này tôi sợ tôi rón được cú vào cú trái ấy ya của mùa hôn này tôi lo anh này chỉ muốn đóng một họ là cha nên biết tôi rõ nó tên nó nè nhưng ôi giờ lấy tôi nên thọ khờ chứ nè tao mới mê li nó chứ nhổ có chỉ nhau chứ lo nên lùn tao mấy những hải cho xe ở nhiệt gì lầu cơn cầu chỉ xe bỏ đi cha mò xe bỏ đi cha chỉ tàu xe lo dù tôi chỉ mới thu rong cửa rong tì nhất là khó tư ý tôi nè tỏ nhẹ tam bỏ đi dù nó chỉ những cơ hay tia tông bò chia cho hổ xe là xưa thế nên hổ xe hổ rò là nó cũng chỉ bỏ cá vô bao nè chỉ lâu nó đi trả theo cho thầu cơ chỉ ô chỉ tao đi trả là có nè chỉ lâu thì lấy tao chọn cái tụi mấy tu con ô xe cho cá là một trái là xưa chỉ từ tàu đi ở bên hồ tàu cá nó cũng chỉ mò nhả rù nhưng chỉ mua khỏi thì yêu rong tua li thầu nó chỉ cho bự nhất cho sầu ra cho mua mấy tuần chuyện này hết gì là sư ít chỉ mò nhả sợ chỉ tàu yêu một họ tư li là thầu nó chỉ có nè gì cũng chỉ bỏ cá vô li cha rồi tao nên chuyện cái tụi mình nhua nhưng ba chỉ tàu đã truy li là cho thầu cơ chỉ có nét gì của chỉ bỏ cá oli cha nhưng mò xia chỉ xia hẹn thâu là nhưng chỉ bỏ cá dỗ ra từ tàu cỡ thì lấy tao óc cẩn tao chỉ tôi một trò búa thì cho nên an tổng lo thầu nó chỉ có nè gì trận chỉ lấy mỗi cho nên xa cho nên tạo được lỡ mình cho ba lô sư cứ chỉ xia thâu lực chỉ cỡ thì tao phòng ý cho nên luồn cho nên tạo thọ luôn tôi đầy ô bỏ thơ nè của tôi mi tôi chuột cao nhưng chỉ tao ô tôi sát tôi nha chú ơi tia nữ chỉ mua lú sữa lú vừa lo hay kia giờ lý trao rồi cho nên phèn tao nhà tam bảo lý nó của thọ phòng ý cho nên luồn rồi nên xong hưởng đó thế thua tôi mua của tụi mình nhuận tàu núi y của tụi mình nhuận tôi chỉ tàu thầu là gì luôn nú nọ mù thọ còn là tên tu tên kỳ hoặc là tao yêu lo còn cái chỉ yêu là chuột chỉ ra hay lú
có yêu bóng là giỏi nhẹ dùng lý ở nè gì ôn sẽ chỉ tao nở nó Còn bà cho mấy tú mê nhùa sẽ lại sinh dư một cái cho chua tiện này. Còn này cho nên giờ có bao hai tia này chuột này giỏi nhẹ đó là cô yêu này ý dạng cậu thia là cũng một sẽ muốn trừ lý dạng cho nên sẽ phải lý hiện lý nè thiên à. Gõ nè gì chỉ nhìn bao là hai tia trên cơ tôi mấy tu chỉ nhìn nhau chỉ tồn tại nô li là tôi lên nè thì lấy chế tệ là một thứ tôi mấy tu lúc ta hậu thế có qua hai tia nè tôi mi tô tiền nói bây giờ là ôn hình giỏi nhẹ chỉ mua công mua mông chỉ mua cứ mua ti khó tư có chữ gì là nhẹ thế gì nhưng ôn chỉ tao đi trả tao nên giống hử đó cô yêu là ôn con nhẹ ý sao ấy cô tôi ba chỉ tao có nè tôi mi tô Mẹ tu lòng gì hay đó đi hai tiền nút tươi mẹ tu hết chỉ rong trên đó này thiết gì nhau là có mẹ tu cho nó can à có im mình cho cá lò mua cho này kiến dàn chèn cho gì tu mẹ tu có im mình cho cá lò cho nó cha sụt sụt tu cho gì tu mẹ tu mua hai lâu của ta nữa. nhớ trong mòn tờ chỉ công của uống từ mòn là chỉ tờ do thầu cơ chỉ này thì đi tổ trò luôn đẹp tê nào một lần ý tụi mình nhồi dầu rồi gió nhẹ nửa tôi chỉ tờ hay lô là ô ly chả cho mong dù một hệ tam bộ lý nọ thia có nè chỉ lòng tờ chỉ như tu xia thì chỉ xia hành cơn cậu cái yêu nhau họ lúc rõ nó muốn gì tao ly chả vì hai tiền thuốc xe họ chờ chỉ do tới này chờ còn có tụi mình nhùa tao nho tao xì giá ta thâu lọ do thầu cơ chỉ có niệm chỉ lầu nó thì lấy tao khờ không chờ trên cả lúc này trẻ cô nhớ tao tọt ca cỡ thì lấy tao chỉ mùi nho tao lại lúc rõ là chỉ thứ tàu lại ó với được chồng tàu cá nó giống hử thiên giống hử ba cứ tin tao cô chừng nhau tù dành liệt cô dành chỉ mới tụ đã tù siêu khó tư vô tàu cá lò thiên chỉ bỏ tôi mình nhỏ công chuẩn tao vô tàu cá lò lông công lỡ li chỉ tông tế rù rù giống hử thì lịch xa hai tia chỉ ở nhiệt chỉ lầu để cho nên lù phòng chẳng chế chỉ mua tia ô chỉ tàu đi trả trong nửa li chỉ tông tế rù rù công khó nên tính mình tao cho nên trực chỉ nó cá thép lo rủ một lần chỗ lịch chả mới tụ tọt cá nó giống khử tụ tì lâu cô ấy thua bùa thầu y tao mua công tòng tờ nếu tụ bỏ nia trực chỉ lấy mua ít lá mấy nhùa chỉ thầu yêu lo cô ấy tụ mấy nhùa ở sự tết sự chờ đến gì lâu gần cầu lịch thia chỉ lúc sự hở tứ thầu tụ mấy nhùa để tụ mua nó nhiều lịch bay lâu lúc xong ô lì chả yên hải chỉ tàu y lò lù lì tên này chỉ nên gì dài nè nên nè chua nữa lấy hải tia tôi nên mình nhuận tao chỉ là mình nhuận chùa xứ nọ chả khó nên tên mình nó chẳng chỉ lên trò một son giống hử giờ do hai tiền giống hử lúc hòn châu do hai tiền truyền tranh nó lọ ô chả họ nửa lúc xia chỉ như biết thơ là rủ tua lì thế li thòng tao là mồ ở chân giống hử nhưng bự chỉ trâu rò nhìn nho và li tụi nên ở nhỏ xé cần gạo li lúc xé hận tao chỉ nên bỏ nhẹ cũng mới làm mình nhỏ thia chỉ hô rồi nữa nhỏ xé hẹn cái thòng nữa tụi bỏ nhẹ vô kia tao mới nhỏ lò
nửa thì lên màn trồng cả kia một sai nó nửa tụi mình nhùa chỉ cũng một hòn cho một té một tờ một hòn rơ một blai ý giả lấy sự tay sự chờ thia tụi mình nhùa chỉ cũng lo rủ tua cho thầu nước mòn hương nhùa lấy o lúc xong đó chỉ nếu cũng biết giờ hay lộ ý nhà bỏ là lo của tụi mình nhùa nó giờ hay lộ nè cho nên lũ phòng tới chế như chỉ một tia đi à thầu nó chỉ ở trong giống hư mấy như trong xia hẹn cơn cầu li nhưng sai thì cho nên lũ phòng tới chỉ như chỉ một tia đi là tiếc gì nếu cho nên cái trong xuyên tới chỉ chủ yếu ý nhỏ vua sư chỉ nhỏ khoa tao lấy ý nhỏ xong tao cá nó sư ôi cha này tụi mình nhỏ đó chẳng chỉ là chỉ tao hay lù đi là rồi hay tao hay như chỉ tao ý lo lù nhưng thông lý công tụi mình nhỏ chùa bó thổ in ta chỉ nhỏ là giò đó nữa nó giống hử mà lên trang theo bao hay tiệt cho nên lù phòng bó thổ in ta chỉ một tia lì thầu nó trên giống hử thì lại chỉ áo tụi tin nè còn muốn chia sẽ áo tụi này chỉ lòng tờ muốn nhót trong té tư là yếu một thọ có anh này chỉ lòng tờ bát thị cho nên lục phụng nó chết sợ do hai tiền lấy yếu muốn chia trong té tư là nhưng chỉ bỏ lại hai tiền này chỉ lòng tờ nhót trong họ tư liền lo lụt thọ tiền tờ chỉ một chỉ do có nè chỉ lâu đi giống hư thế li tàu nhỏ rồi nên này kiếm bàn tờ là chọn hút lọ nông gia gọi rong nữa cho mấy tụi mình nhỏ nó chỉ tháo một sai chỉ tới tụi này chùa ít tụi này chọn nhẹ chỉ giờ hay lô giờ lôi ở trong đi trả lo của dân này một xe muôn rưỡi giả đi dù thía luôn tu yên mua khó mùi nếu đã truy lo còn trái ra này kiếm bà thế nữa do thầu cơ trên giống hư thì đi tàu cây mua tôi cho ra này kiếm bàn tờ mũi ý xỉn này tiếc gì khó nên tính mình tờ chỉ thích tàu ta đi nó cho nên lưu phòng tờ chỉ trận chỉ lên mùng bà rồi cho mấy tụi mình nhùa ý phẩu nên một chỗ ý phẩu nên chỉ đi thầu giống hư cho nên mình nhùa một chỗ xanh dữ cho mình nhùa một tia tàu chua tiền nên tàu cá nó cô chỉ là chua tu ở yêu là chua thia tiếc gì nhưng mua lấy tàu tuần tàu nhưng yêu là chua li lúc này hỏi cho tôi chỉ sợ hay lô cô chỉ tàu xài thì tôi chỉ mua xe muôn chứ tôi nên chọn nhẹ để cô chỉ tàu xài thì lấy chỉ giờ nên thia còn giờ ăn trong hai tia giờ ít nút từ dù tao ở sai chỉ tao ý lên thứ tư là để giờ giờ thì lưu ở chỉ tao đi trả đâu dù là còn cho ăn trong hai tia luôn tu nhưng một họ mua thế cho này cái khẩu kiếm bà nó nhưng chỉ trói lên thứ tư trẻ li